Xin chào quý vị và bà con chăn nuôi. Rất vui được gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi trong bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Bản tin ngày hôm nay sẽ có những nội dung chi tiết sau. Gà đồi Phú Bình và vụ Tết. Thịt gà là thực phẩm có nhu cầu tiêu thụ rất lớn trong dịp Tết Nguyên đán. Để đảm bảo cung ứng cho người tiêu dùng, những ngày này, các hợp tác xã, hộ chăn nuôi gà đồi trên địa bàn huyện Phú Bình, Thái Nguyên đang tập trung chăm sóc đàn gà đảm bảo chất lượng và sản lượng cao nhất. Trên địa bàn huyện Phú Bình, Thái Nguyên, hiện có 5 hợp tác xã và trên 13.000 cơ sở chăn nuôi gà theo hình thức thả đồi. Thời điểm này, tổng đàn gà của huyện đạt gần 4,5 triệu con, với các giống gà chính là gà Di Thuần, gà Ta Lò. Theo bà Trần Thị Tuyên, trưởng phòng nông nghiệp và phát triển nông thôn huyện, sau nhiều tháng sụt giảm, từ tháng 7 năm 2023, giá gà có chiều hướng tăng và ổn định. Nhiều hộ chăn nuôi rất phấn khởi vì chăn nuôi có lãi. Do đó, từ tháng 8 năm 2023, nhiều cơ sở chăn nuôi đã vào đàn với số lượng lớn để cung ứng trong dịp Tết Nguyên đán. Để đảm bảo chất lượng gà đồi, phòng chuyên môn của huyện khuyến cáo các hộ nông dân không tăng đàn ồ ạt, chú trọng thực hiện đúng quy trình chăn nuôi an toàn sinh học và theo hướng Việt Gáp. Qua khảo sát tại một số hợp tác xã và cơ sở chăn nuôi gà đồi trên địa bàn huyện Phú Bình, chúng tôi được biết, thời điểm hiện tại, giá thu mua của thương lái dao động từ 85 đến 90.000 đồng trên 1 kg gà hơi. Dự kiến mức giá này sẽ duy trì ổn định từ nay đến giáp Tết Nguyên đán. Theo tính toán của người chăn nuôi gà đồi, với mức giá trên, người chăn nuôi đang có lãi. Sau hơn 5 tháng chăm sóc, mỗi con gà xuất bán sẽ thu lãi khoảng 40.000 đồng. Bởi lẽ, bên cạnh việc gà được giá thì năm nay giá thức ăn chăn nuôi cũng giảm sâu, chi phí cho thuốc thú y không nhiều. Từ các hoạt động quảng bá, xúc tiến thương mại, thương hiệu gà đồi Phú Bình ngày càng được nhiều người biết đến, số doanh nghiệp, thương lái kết nối thu mua tăng đáng kể. Ngoài thị trường nội tỉnh, gà đồi Phú Bình còn được xuất bán tại một số tỉnh thành phố khác như Bắc Giang, Hà Nội, Hải Phòng, Lạng Sơn. Giá bò hơi liên tục đứng ở mức thấp. Hiện giá bò hơi bán ra tại trại của nông dân trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đang ở mức dưới 70.000 đồng trên 1 kg, thấp hơn nhiều so với giá thành sản xuất. Từ đầu năm đến nay, giá bò hơi liên tục đứng ở mức thấp. Giai đoạn cuối năm, thị trường tiêu thụ thịt bò thường khởi sắc hơn khi chuẩn bị vào cao điểm tiêu thụ là Tết Nguyên đán. Nhưng hơn một tháng nay, giá bò hơi bán ra tại trại của nông dân ở mức dưới 70.000 đồng trên 1 kg, thấp hơn cả 10.000 đồng trên 1 kg so với giá thành sản xuất. Ông Nguyễn Văn Cảnh, chủ một trang trại nuôi bò ta vỗ béo tại xã Xuân Hòa, huyện Xuân Lộc cho biết, với mức giá hiện nay, người nuôi bò đang lỗ cả chục ngàn đồng trên 1 kg bò hơi bán cho thương lái. Vì với chi phí chăn nuôi hiện nay, giá bò hơi phải trên 80.000 đồng thì người chăn nuôi mới có lợi nhuận. Chưa bao giờ ngành chăn nuôi bò lại khó khăn như thời gian gần đây. Đây là nguyên nhân khiến gần đây, cả các trang trại lớn đến các hộ nuôi bò nhỏ lẻ trên địa bàn tỉnh đang bắt đầu giảm đàn hoặc tính chuyện giảm đàn mạnh vì càng nuôi càng lỗ. Với tình hình này, dự báo thị trường tiêu thụ dịp Tết Nguyên đán có tăng so với các tháng khác trong năm, nhưng cũng vẫn thấp hơn nhiều so với cùng thời điểm mọi năm. Tuy giá nội rơi vào cảnh dội chợ, rớt giá, nhưng thịt trâu bò ngoại vẫn được nhập khẩu ồ ạt về Việt Nam, đặc biệt là nạn nhập lậu trâu bò sống nguyên con qua đường biên giới. Ngoài ra, bò sống nhập lậu cũng gây áp lực không nhỏ cho thị trường thịt bò nóng, vốn đang chới với trong cuộc cạnh tranh với dòng hàng thịt nhập đông lạnh. Theo chủ một trại nuôi bò Úc vỗ béo tại huyện Xuân Lộc, cùng kỳ năm ngoái, giá bò hơi bán ra còn được hơn 80.000 đồng trên 1 kg mà người nuôi đã khó có lợi nhuận. Với mức giá hiện nay, từ trang trại lớn đến hộ nuôi nhỏ lẻ đều rơi vào cảnh thua lỗ nặng. Giá bò hơi trong nước giảm sâu có nguyên nhân rất lớn bởi bò nhập khẩu. So sánh với vài năm trước và giai đoạn các doanh nghiệp ồ ạt nhập khẩu bò nguyên con từ Úc về vỗ béo, giá bò hơi của Úc lúc cao nhất lên đến hơn 90.000 đồng trên 1 kg mà vẫn thiếu nguồn. Nhưng giá bò Úc nhập khẩu nguyên con hiện chỉ còn hơn 60.000 đồng trên 1 kg mà đặt bao nhiêu cũng có. Nguồn cung quá lớn khiến giá bò hơi chưa bao giờ thấp như hiện nay, nhưng thương lái vẫn thu mua nhỏ giọt. Đẩy mạnh tiêm vaccine dịch tả lợn châu Phi ngay từ đầu năm 2024, các địa phương có trách nhiệm ưu tiên bố trí nguồn lực, lập các đoàn kiểm tra, đánh giá để phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi theo tinh thần chỉ thị 29. Tính đến hiện tại, hai loại vaccine là Lavet, ASF của công ty cổ phần thuốc thú y Trung ương Lavetco và Avac ASF do công ty cổ phần Avac Việt Nam được đăng ký và cấp giấy chứng nhận lưu hành theo đúng quy định của luật thú y. Đây là những vaccine phòng bệnh dịch tả lợn châu Phi thương mại đầu tiên được cấp phép lưu hành. Đặc biệt, trong bối cảnh hơn 100 năm qua, chưa có vaccine thương mại trong phòng bệnh dịch tả lợn châu Phi nào được cấp phép trên thế giới. Theo thống kê của Cục Thú y, từ thời điểm đó đến nay,
khoảng 600.000 liều vaccine dịch tả lợn châu Phi đã được người dân và các doanh nghiệp đã sử dụng. Ngoài ra, khoảng 2 triệu liều vaccine đã được các địa phương lên kế hoạch tổ chức đấu thầu, mua sắm cho giai đoạn những tháng cuối năm 2023 và đầu năm 2024. Tuy vậy, so với tổng đàn lợn thịt, mỗi năm Việt Nam xuất chuồng khoảng 50 triệu con, số lượng tiêm như thế còn rất hạn chế. Câu hỏi đặt ra là tại sao lại còn hạn chế như vậy? Cục trưởng Cục Thú y Nguyễn Văn Long trăn trở. Một trong những nguyên nhân được ông Long chỉ ra, công tác thông tin tuyên truyền cho người dân, thậm chí là thú y cơ sở còn rất hạn chế. Lãnh đạo Cục Thú y cho biết, trong những lần đi kiểm tra công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi tại cơ sở, được bà con và nhân viên thú y cơ sở phản ánh là chưa biết có vaccine hoặc nghĩ rằng còn trong quá trình nghiên cứu, đánh giá. Nhìn chung, tâm lý của người chăn nuôi còn e dè, băn khoăn vì vaccine mới đưa vào sử dụng từ tháng 7 năm 2023 lại còn mới trên thế giới. Trong chỉ thị số 29 của Thủ tướng, lãnh đạo chính phủ đã yêu cầu rõ với địa phương là trong cuối năm 2023 và chậm nhất là đầu năm 2024 phải xây dựng bổ sung nội dung tiêm phòng vaccine dịch tả lợn châu Phi trên đàn lợn thịt. Cùng với đó, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn đã có kế hoạch phối hợp các tổ chức quốc tế cũng như các địa phương để hướng dẫn, hỗ trợ, đôn đốc trong việc sử dụng rộng rãi vaccine nhằm đảm bảo công tác phòng chống và kiểm soát chặt chẽ bệnh dịch tả lợn châu Phi. Dự kiến vào tháng 1 năm 2024, Tổ chức Y tế Thế giới sẽ cử chuyên gia sang Việt Nam để kiểm tra, xác nhận tỷ lệ đáp ứng miễn dịch và bảo hộ trên đàn vật nuôi có đúng hay không. Cục trưởng Nguyễn Văn Long nhìn nhận, việc mời các tổ chức quốc tế, các nhà khoa học có uy tín và chuyên môn hàng đầu thế giới đến Việt Nam đánh giá thực tế cũng là một cách tuyên truyền hữu hiệu đến người dân. Giá tôm tăng, người dân bắt đầu thả nuôi trở lại. Từ đầu năm đến khoảng giữa năm 2023, giá tôm nguyên liệu giảm sâu khiến cho người nuôi tôm gặp khó khăn, nhiều hộ đã phải treo ao. Hiện nay, giá tôm đã tăng trở lại, nhiều hộ đang cải tạo để thả nuôi với kỳ vọng giá tôm ổn định trong năm mới. Hiện nay, nhiều hộ nuôi tôm thâm canh, siêu thâm canh ở tỉnh Cà Mau đã bắt đầu cải tạo ao. Giá tôm tăng đã tạo động lực cho người dân thả nuôi trở lại sau thời gian dài giá tôm bị sụt giảm mạnh. Theo người dân, hiện nay giá tôm thẻ nguyên liệu loại 30 con trên 1 kg được thương lái thu mua với giá khoảng 140.000 đồng, tăng 40.000 đồng so với thời điểm đầu năm. Tuy nhiên, chi phí con giống và vật tư đầu vào cũng tăng nên người dân vẫn lo lắng. Trong nuôi tôm thâm canh và siêu thâm canh thì chi phí đầu vào chiếm tỷ lệ rất lớn, do đó người nuôi tôm rất cần sự bình ổn về giá các mặt hàng cũng như giá tôm nguyên liệu, đảm bảo hài hòa để người dân an tâm thả nuôi trong năm mới. Hàn Quốc đau đầu vì doanh số bán xe đẩy cho thú cưng nhiều hơn cho em bé, giới trẻ quan niệm bố chưa có nhưng mèo chó phải có một con. Số lượng hộ gia đình có thú cưng tại Hàn Quốc ngày càng tăng, dẫn đến xe đẩy dành cho thú cưng bán nhiều hơn cả trẻ sơ sinh. Hệ thống bán lẻ Gmarket cho biết, doanh số bán xe đẩy dành cho thú cưng trong quý 1 đến quý 3 năm nay đã vượt doanh số bán xe đẩy trẻ em lần đầu tiên trong lịch sử. Tỷ trọng doanh số bán xe đẩy thú cưng tăng nhẹ lên 33% vào năm 2021 và 36% vào năm 2022, sau đó tăng mạnh lên 57% trong quý 1 đến quý 3 năm nay. Ngược lại, xe đẩy cho trẻ sơ sinh đã giảm còn 67% vào năm 2021 và 64% vào năm ngoái, xuống còn 43% vào năm nay. Đây là kết quả của hai hiện tượng xã hội có mối liên hệ với nhau ở Hàn Quốc, đó là ngại sinh con, kết hôn muộn hay nôm na là bồ thì chưa có nhưng chó mèo phải có một con. Số hộ gia đình nuôi thú cưng lại ngày càng tăng, với số liệu thống kê gần đây của Bộ Nông nghiệp, Thực phẩm và Nông thôn cho thấy hơn 25% người Hàn Quốc hiện nuôi thú cưng. Hàn Quốc nằm trong nhóm những nước có tỷ lệ sinh thấp nhất thế giới. Theo báo cáo gần đây của Cơ quan Thống kê Hàn Quốc, dân số nước này có thể giảm hơn 40% trong vòng 50 năm nữa và một nửa trong số đó là trên 65 tuổi. Dự đoán dân số Hàn Quốc năm 2072 sẽ chỉ còn 30,1 triệu người. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và bà con chăn nuôi đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi ở những bản tin tiếp theo.